One, two. Xin Xin chào! Mình là Trâm Anh, tên tiếng Anh là Amanda. Và tôi là Lawrence, tên tiếng Việt là Giang. Đây là video đầu tiên tụi mình trên kênh Cặp đôi Hamburger. Thì nếu các bạn chưa biết tụi mình thì tụi mình là một cặp đôi Đài Loan, Việt Nam. Và tụi mình mới làm đám cưới ở Việt Nam cách đây không lâu. Đám cưới của tụi mình diễn ra trên du thuyền và vượt ngoài sức mong đợi luôn. Ai đến tham gia cũng đều nói là đây là một đám cưới rất là dễ thương. Đây là lần đầu tiên nhiều người tham gia một đám cưới trên du thuyền. Ai cũng hỏi tụi mình chuẩn bị như thế nào. Vì vậy hôm nay là tụi mình quyết định là ngồi xuống này, liệt kê ra thật là chi tiết những cái gì tụi mình đã chuẩn bị cho đám cưới, từ lựa chọn địa điểm này, lựa chọn số lượng khách cũng như là thời gian, để mọi người có thể những ai mà đang cân nhắc đến việc là tổ chức đám cưới ở Việt Nam hay là tổ chức đám cưới trên du thuyền, hoặc đơn giản là chỉ muốn biết là behind the scene chúng mình chuẩn bị như thế nào, thì có thể học hỏi được một chút từ chúng mình. Thì bây giờ mình cùng bắt đầu nha. Em nhớ vì sao tụi mình muốn cưới trên đảo không? Đây là chủ ý của em phải không? Không có đúng, không phải. Chính là anh là người là muốn có một cái đám cưới đặc biệt mà. Nên là chúng mình đã tìm hiểu rất là nhiều nơi ở trên toàn bộ Việt Nam luôn. Đúng rồi, nếu mình làm đám cưới thì nên làm show đặc biệt và đáng nhớ. Mỗi nơi mình nói lúc đó là gì nhỉ? Thì lúc đầu tụi mình có ghi đến Phú Quốc, tổ chức cái kiểu là ở resort này, ở trong Vinpearl đó. Thì khách vừa đến dự tiệc xong rồi ở lại nghỉ dưỡng luôn, rất là hoành tráng. Phú Quốc rất nổi tiếng, lại có chuyến bay thẳng từ Đài Loan. Mọi người sẽ thích. Rồi tụi mình còn xem người ta cưới ở trong bảo tàng ở Sài Gòn này, rồi Dinh Độc Lập nữa. Trời ơi, đó là nơi anh thích nhất hơn luôn. Thích nhất luôn. Đúng rồi. Ngoài ra thì tụi mình cũng có cân nhắc đến việc làm đám cưới ở ngoài trời. Thì ở Đà Lạt này là một cái địa điểm mà mình rất là thích, tại vì rất là thơ mộng, rồi khí hậu lại mát mẻ nữa. Đẹp đẹp. Nhưng mấy nơi đó đều ở trong phía miền Nam. Chắc là xa quê em quá. Đúng rồi, bởi vì mình là người Hải Phòng. Nếu mà tổ chức ở trong phía miền Trung này hay miền Nam này thì sẽ đều phải mang mọi người vào trong đó, mà mọi người biết ở đây bay vào trong thì cũng hơi bất tiện, tức là sẽ không nhiều người đi tham gia được. Nên là tụi mình chuyển hướng ra là làm ở miền Bắc. Thì thực ra là ngoài miền Bắc ở quanh Hà Nội thì cũng có nhiều địa điểm đó, nhưng mà chủ yếu là mọi người tổ chức ở trong nhà hàng. Có một ý tưởng nữa là mình có thể cũng tổ chức ở resort ngoài trời, như ở Flamingo Đại Lải này, là trong rừng này, hay là Flamingo Cát Bà là chỗ ngay cạnh biển luôn, thì nhìn rất là đẹp luôn. Bạn mà mình quen thì cũng tổ chức đám cưới ở đó, nên là mình để hai cái phương án đó là phương án dự phòng. Có một nơi ở Hà Nội anh thích là quán ăn ngon. Hả? Anh thích vibe ở đó. Nhưng không hiểu sao tụi mình không hỏi thử xem có tổ chức đám cưới được không? Không, em không có nhớ là mình nói đến phương án này luôn. Thực ra là quán ăn ngon thì nhìn cái màu sắc nền sơn ở đó ấy, thì nhìn hơi giống kiểu vibe Hội An. Nhưng mà mình thấy là không hợp với vibe của mình lắm. Nên là thực ra tụi mình cũng chưa bao giờ thực sự cân nhắc cả quán ăn ngon cả. Và sau cùng chỉ còn một lựa chọn phù hợp. Đây là Hạ Long Bay. Anh muốn nói giải thích cho mọi người về tại sao Hạ Long Bay lại là một địa điểm phù hợp không? Thứ nhất, ít người cưới trên đảo. Chắc là rất đặc biệt. Thứ hai, tụi mình có nhiều khách từ nước ngoài. Họ chắc chắn sẽ thích đến một nơi du lịch nổi tiếng thế giới. Cuối cùng, Trâm Anh là người Hải Phòng. Đi Hạ Long rất gần và thuận tiện cho gia đình của em ấy. Đúng rồi. Thì vậy nên là tụi mình đã quyết định là Hạ Long là một nơi rất là tuyệt vời. Tuy nhiên là khi mà chốt địa điểm rồi thì còn rất là nhiều thứ khác cần phải cân nhắc. Ví dụ như là tổ chức Hạ Long thì tổ chức ở tàu nào này, rồi ngày nào, rồi mùa nào nữa. Ôi, rất là nhiều thứ luôn. Thì để bắt đầu cái quá trình tìm hiểu đó thì tụi mình bắt buộc phải liên hệ với một bạn làm agency. Và sau đấy là còn phải quay về Việt Nam để thực sự là đi trải nghiệm thử cái chuyến tàu đó đã.
ban đầu tụi mình nghĩ đến du thuyền 2 ngày 1 đêm, nhưng chi phí hơi cao và không tiện cho khách. Đúng rồi, Việt mình thì thường đi đám cưới rất là ngắn. Có nhiều người, kiểu, đi đám cưới ăn trưa ấy, là đi đi làm này, xong rồi đi ăn trưa, xong rồi quay về lại đi làm á. Nên là cái việc mà đi đám cưới mà phải ở qua đêm thì cảm thấy rất là phiền cho mọi người, không phải ai cũng đi được. Vậy nên là tụi mình chuyển sang chọn chuyến nửa ngày, thì họ có cái chuyến nửa ngày khoảng tầm 5-7 tiếng, thì có thể có 2 sự lựa chọn, đó là chuyến ban ngày từ khoảng tầm 10 giờ sáng đến 5 giờ chiều, và chuyến buổi tối thì sẽ là khoảng tầm từ 5 giờ chiều đến tầm 10 giờ tối. Buổi tối thì mát và hoàng hôn đẹp, hợp để làm lễ và after party. Đúng rồi. Nhưng mà bị một cái là buổi tối thì không nhìn thấy gì hết. Mình dẫn mọi người đến Vịnh Hạ Long này, mình muốn mọi người định đi loanh quanh nhìn cảnh đẹp, tại vì Hạ Long rất là đẹp luôn. Nhưng mà buổi tối thì không nhìn gì cả, chỉ nhìn thấy hoàng hôn thôi. Và ngoài ra là cũng khá là nguy hiểm. Nếu mà mọi người uống rượu say á, xong rồi đi lại trên bong tàu, mình sợ có tai nạn xảy ra. Ban ngày thì hơi nắng, nhưng khách ngắm được cảnh và tham gia hoạt động vui hơn. Vậy nên là tụi mình đã quyết định chọn ban ngày, vừa vui hơn này, vừa an toàn này, mọi người lại ngắm được cảnh nữa. Nên là chốt luôn. Tiếp đến là mình cần phải lựa chọn thời gian. Chọn thời gian rất quan trọng cho đám cưới ngoài trời. Bởi vì đám cưới ngoài trời phụ thuộc rất là nhiều vào thời tiết, thì tụi mình có đi khảo sát này và hỏi mọi người ấy, thì nên tổ chức vào mùa nào thì sẽ tránh được bão, không bị quá nóng và thời tiết đẹp. Thì mọi người có nói là khoảng tầm tháng 3 thì trời lạnh và mưa, tháng 5 đến tháng 9 thì lại khá là nóng, rất là nắng luôn, và mình thì rất là sợ nắng. Nên là phía bên agency và bên tàu thì tư vấn mình là tổ chức vào tầm khoảng tháng 10 đến tháng 11 là thời gian đẹp nhất. Việc còn lại là chúng mình cần phải lựa chọn một ngày âm đẹp và phù hợp với những người mà quan trọng của chúng mình có thể để tham dự. Tiếp theo là tụi mình cần phải lựa chọn số lượng khách. Số lượng khách quyết định loại tàu tụi mình có thể thuê. Ở Hạ Long thì có rất là nhiều loại tàu luôn. Có tàu 500 khách này, 300 khách này, 100 khách, và nhỏ hơn khác thế cũng có. Anh nghĩ đám cưới anh không quá đông đâu, anh không có nhiều bạn. Hả? Thật à? Nhưng mà chọn số lượng khách thật sự là một vấn đề rất là tế nhị và quan trọng đó mọi người. Lúc đầu tụi mình nghĩ rất là đơn giản, nhưng mà thực sự không mời một ai đó trong văn hóa Việt Nam thì có thể biểu hiện là mình không tôn trọng họ, hay mình không nghĩ họ, mình không quan tâm họ. Nên là tụi mình rất là cẩn trọng về vấn đề này. Tụi mình từng nghĩ làm đám cưới 60 người thôi, nhưng chọn khách 10 rất khó. Vì nhà mình rất là đông, thì bên nhà nội, nhà ngoại, rồi còn bạn bè nữa. Và bạn bè thì quá nhiều nhóm, cấp 3, đại học, đi làm, MBA và học tiến sĩ. Đúng rồi. Rồi đặc biệt là những cái người bạn mà tụi mình mời mà bay từ nước ngoài về ấy, nếu mà họ bay về một mình họ mà không được mang vợ hoặc chồng và con cái thì thực sự là rất là khó để mời họ. Mà mời thêm thì lại vượt quá số lượng 60 người. Thế là tụi mình bỏ ý định làm đám cưới 60 người. Cuối cùng tụi mình tăng lên 100 khách, rồi có lúc 120. Và ngay sau khi tụi mình quyết định tăng số lượng khách mời thì cảm thấy rất là nhẹ nhõm. Thì bây giờ có thể mời được nhiều người thân này, mời nhiều bạn bè, rồi cả những người thân đi cùng với họ nữa. Tiếp đến là đến việc là lựa chọn một cái đoàn tàu. Và thứ hai là về Việt Nam để mà kiểm tra được cái đoàn tàu đó có thực sự ổn không. Tại vì nãy tụi mình mới chỉ quyết định là cái tàu đó nó to như thế nào thôi. Còn ở Hạ Long thì có rất là nhiều tàu, ví dụ như là tụi mình đã quyết định 100 khách đúng không? Thì có rất là nhiều tàu có thể phù hợp với cái số lượng 100 khách đó. Tuy nhiên mình cũng có một cái số yêu cầu là bởi vì mình muốn làm lễ ở ngay trên sun deck, là cái tầng cao nhất á. Thì cái sun deck nó phải đẹp và nó phải rộng đủ, nó phải không có cái gì chắn, hoặc là có một cái gì đó ở bên giữa có thể ngăn cách cái việc mà mình tổ chức tiệc đó, mình bước vào á. Nên là cũng có khá là nhiều yêu cầu. Sau khi cân nhắc hết mọi yếu tố, tụi mình chọn ra 2 ứng viên cuối, Thalia Cruise và Iris Cruise. Thì tàu Thalia thì bự hơn, nhìn rất là hoành tráng và kiểu hiện đại ấy mọi người.
có sảnh lớn nữa và không gian thì rộng rãi, có thể hoàn toàn 100 khách đến 120 khách ngồi cùng một tầng luôn. Nhưng tàu không chạy hàng ngày nên tụi mình không test được. Tụi mình chỉ ở Việt Nam đúng 3 ngày để khảo sát. Còn tàu Iris Cruise thì tối đa 100 khách thôi, và khách phải chia ra làm 2 tầng, tại vì một tầng thì tối đa 70 người, một tầng thì tối đa 30 người. Nhưng mà bù lại thì đội tàu đã chạy rất là nhiều lần rồi, rất là chuyên nghiệp. Tụi mình muốn trực tiếp trải nghiệm một chuyến để kiểm tra dịch vụ, hoạt động và đồ ăn. Và sau chuyến trải nghiệm đó thì tụi mình quyết định là đã lựa chọn Iris Cruise. Cảm giác là mọi thứ đều rất là vừa đủ và đúng. Video sau tụi mình sẽ chia sẻ chi phí, concept, trang trí và thăm lăng chung ngày cưới. Nhớ like và subscribe để ủng hộ tụi mình nhá. Bye bye. Bye bye. Mỗi nơi mình nói lúc đó là gì nhỉ? Trời ơi. Trời ơi. Okay. Buổi tối thì mát và hoàng hôn đẹp. Buổi tối ít mát và hoàng hôn đẹp. Buổi tối thì mát. Buổi tối Buổi tối thì mát. Từ. Again. Okay. Lên. You're doing great. Okay. Ban ngày thì hơi nắng, nhưng khách ngắm được cảm và tham gia hoạt động vui hơn. Cảnh.